Hello, xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình xin giới thiệu đến mọi người một mẫu thắt lưng tiếp theo. Đây chính là mẫu K54, được CNC gắt là hoàn hảo, tỉ mỉ đến từng chi tiết nhé. Và sau đây xin mời mọi người cùng theo dõi.